Trong cơ khí, rất nhiều người chỉ tập trung vào tôi thép để làm cho chi tiết thật cứng, nhưng lại bỏ qua một bước âm thầm, ít được chú ý nhưng cực kỳ quan trọng. Đó chính là ủ thép. Hệ quả là gì? Dao cắt nhanh mòn, chi tiết cong vênh, kích thước sai lệch sau gia công. Không phải vì thép kém, mà vì bạn đã bỏ qua bước ủ thép. Vậy, ủ thép là gì? Ủ thép là một phương pháp xử lý nhiệt được thực hiện trước gia công cơ khí. Mục tiêu của ủ thép không phải làm cứng, mà là làm mềm vật liệu, giảm ứng suất dư và ổn định tổ chức kim loại. Về bản chất, quá trình ủ thép gồm 3 bước chính. Thứ nhất, nung thép lên nhiệt độ thích hợp. Thứ hai, giữ nhiệt trong thời gian đủ dài. Và cuối cùng, làm nguội rất chậm, thường là nguội cùng với lò. Chính quá trình nguội chậm này là yếu tố quyết định để thép đạt trạng thái ổn định và dễ gia công. Bản chất luyện kim của ủ thép như sau: trong quá trình cán, rèn, đúc hoặc hàn, thép luôn tích tụ ứng suất dư bên trong. Những ứng suất này bạn không nhìn thấy bằng mắt thường, nhưng khi gia công, chúng sẽ được giải phóng. Và hậu quả là gì? Chi tiết bị cong, bị vênh, bị xoắn. Khi ủ thép, các nguyên tử sắt và carbon có đủ thời gian để tái sắp xếp về trạng thái cân bằng. Ứng suất dư được giải phóng, hạt kim loại trở nên lớn và ổn định hơn, độ cứng giảm xuống, nhưng đổi lại, độ ổn định tăng lên rõ rệt. Vì sao chúng ta phải ủ trước gia công? Hãy tưởng tượng khi bạn phay một phôi thép chưa được ủ. Ban đầu, kích thước nhìn rất đẹp, nhưng chỉ sau vài đường dao, chi tiết đã bắt đầu cong lên, dao cắt nóng nhanh, mòn nhanh, bề mặt gia công xấu. Trong khi đó, cũng là loại thép đó, nhưng đã được ủ đúng cách. Dao cắt ngọt hơn, lực cắt ổn định hơn, kích thước gần như không đổi sau gia công. Đặc biệt với phôi lớn, thép khuôn và chi tiết yêu cầu độ chính xác cao, ủ thép gần như là bước bắt buộc. Chúng ta có các phương pháp ủ thép phổ biến sau đây. 1. Phương pháp ủ khuếch tán là phương pháp xử lý nhiệt nhằm làm đồng đều thành phần hóa học trong thép. Quá trình này được thực hiện ở nhiệt độ rất cao, thường gần sát nhiệt độ nóng chảy và giữ nhiệt trong thời gian rất dài. Mục tiêu không phải làm mềm thép ngay lập tức, mà là cho các nguyên tố hợp kim khuếch tán đều trong toàn bộ thể tích vật liệu. Trong quá trình đúc phôi, đặc biệt là phôi lớn, thành phần hóa học không phân bố đồng đều. Xuất hiện hiện tượng phân tầng nguyên tố, tập trung carbon cục bộ, vùng giàu hợp kim, vùng nghèo hợp kim. Nếu không xử lý, những vùng này sẽ gia công không đều, tôi không đồng nhất, dễ nứt và gây hỏng chi tiết sau này. Ủ khuếch tán chính là để xóa bỏ các vùng phân tầng đó. Bản chất của ủ khuếch tán là khuếch tán nguyên tử. Ở nhiệt độ cao, nguyên tử carbon và các nguyên tố hợp kim có khả năng di chuyển trong mạng tinh thể. Khi giữ nhiệt đủ lâu, sự chênh lệch nồng độ giữa các vùng trong thép sẽ tự cân bằng. Kết quả là một tổ chức kim loại đồng đều từ trong ra ngoài, không còn vùng yếu vùng cứng cục bộ. Quy trình ủ khuếch tán thường gồm 3 bước chính. Bước 1, gia nhiệt rất chậm, phôi thép được nung từ từ để tránh nứt do sốc nhiệt. Bước 2, giữ nhiệt dài hạn, nhiệt độ thường nằm trong khoảng 1050 đến 1200 độ C và thời gian giữ có thể từ vài giờ đến vài chục giờ. Bước 3, làm nguội chậm, phôi được làm nguội trong lò để tránh phát sinh ứng suất mới. Sau khi ủ khuếch tán, tổ chức kim loại chưa phải là tổ chức để gia công ngay, nhưng đổi lại, thành phần hóa học đã đồng đều, không còn vùng segregation, phôi sẵn sàng cho các bước tiếp theo. Thông thường, sau ủ khuếch tán, người ta sẽ tiếp tục ủ hoàn toàn, hoặc thường hóa, hoặc rèn trước khi gia công cắt gọt. Ủ khuếch tán gần như bắt buộc đối với phôi đúc lớn, thép hợp kim cao, thép khuôn, thép dụng cụ cỡ lớn. Đặc biệt quan trọng trong khuôn ép lớn, trục công suất lớn, chi tiết giá trị cao. Với những phôi này, bỏ qua ủ khuếch tán là chấp nhận rủi ro ngay từ đầu. Ủ khuếch tán không thay thế ủ hoàn toàn hay ủ cầu hóa. Nó là bước tiền xử lý, đứng trước mọi nhiệt luyện khác. Không làm thép mềm nhanh, không tối ưu cho gia công ngay, nhưng quyết định chất lượng lõi vật liệu. Trong xử lý nhiệt, có những bước không nhìn thấy hiệu quả ngay, nhưng nếu thiếu, hậu quả sẽ đến rất muộn và rất nặng. Ủ khuếch tán là phương pháp xử lý nhiệt dành cho phôi lớn thép xịn chi tiết đắt tiền. Nó không giúp thép cứng hơn, không giúp gia công dễ ngay lập tức, nhưng nó đảm bảo thép không phản bội bạn ở giai đoạn cuối. Trong cơ khí, chất lượng thật sự được quyết định từ những bước mà nhiều người thường bỏ qua. 2. Phương pháp ủ hoàn toàn là phương pháp ủ thép phổ biến nhất trong cơ khí. Phương pháp này thường được sử dụng trước khi gia công thô hoặc khi cần làm mềm thép tối đa. Về bản chất, ủ hoàn toàn là quá trình nung thép lên trên nhiệt độ tới hạn để tổ chức kim loại chuyển hoàn toàn sang trạng thái austenite. Sau đó, chi tiết được làm nguội rất chậm, thường là nguội cùng với lò. Chính tốc độ nguội chậm này giúp thép hình thành tổ chức ferrite và pearlite thô. Đây là tổ chức mềm, ổn định và rất dễ gia công. Sau khi ủ hoàn toàn, độ cứng của thép giảm xuống đáng kể. Ứng suất dư gần như được giải phóng hoàn toàn. Nhờ đó, khi tiện, phay hoặc khoan, dao cắt làm việc nhẹ hơn, ít mòn hơn và kích thước chi tiết ổn định hơn. Ủ hoàn toàn không nhằm tạo cơ tính sử dụng cuối cùng. Nó là bước chuẩn bị vật liệu trước các công đoạn tiếp theo như gia công, tôi và ram. Phương pháp này đặc biệt phù hợp với phôi thép carbon trung bình,
thép hợp kim trung bình, phôi lớn, hoặc chi tiết cần gia công bóc lượng lớn vật liệu. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng, nếu làm nguội quá nhanh, hoặc giữ nhiệt không đủ lâu, thì quá trình ủ hoàn toàn sẽ không đạt được hiệu quả mong muốn. Tóm lại, ủ hoàn toàn là bước nền tảng, giúp thép trở nên mềm, ổn định, dễ gia công, và là tiền đề cho mọi quy trình xử lý nhiệt phía sau. 3. Ủ đẳng nhiệt. Ủ đẳng nhiệt là phương pháp ủ thép có mức độ kiểm soát tổ chức kim loại cao hơn so với ủ hoàn toàn. Phương pháp này thường được sử dụng khi cần tổ chức kim loại đồng đều, độ cứng ổn định, và đặc biệt khi yêu cầu độ lặp lại cao giữa các mẻ sản xuất. Về bản chất, ủ đẳng nhiệt bắt đầu giống với ủ hoàn toàn. Thép được nung lên trên nhiệt độ tới hạn để chuyển hoàn toàn sang trạng thái austenite. Tuy nhiên, thay vì làm nguội chậm liên tục trong lò, chi tiết sẽ được làm nguội nhanh xuống một nhiệt độ trung gian, rồi giữ ở đó trong một khoảng thời gian xác định. Trong giai đoạn giữ nhiệt này, austenite sẽ chuyển biến một cách có kiểm soát sang tổ chức ổn định hơn, thường là perlite mịn. Nhờ quá trình chuyển biến đẳng nhiệt, tổ chức kim loại trở nên rất đồng đều trên toàn bộ tiết diện, giảm sự chênh lệch cơ tính giữa lõi và bề mặt. So với hoàn toàn, ủ đẳng nhiệt cho độ cứng ổn định hơn, tổ chức mịn hơn, và thời gian xử lý thường ngắn hơn. Chính vì vậy, ủ đẳng nhiệt rất phù hợp với sản xuất hàng loạt. Chi tiết yêu cầu cơ tính đồng đều, và các chi tiết cần gia công chính xác sau ủ. Tuy nhiên, ủ đẳng nhiệt đòi hỏi kiểm soát nhiệt độ và thời gian chính xác hơn. Nếu giữ nhiệt không đủ hoặc nhiệt độ không đúng, tổ chức kim loại sẽ không đạt trạng thái mong muốn. Tóm lại, ủ đẳng nhiệt là phương pháp ủ giúp cân bằng rất tốt giữa độ mềm, độ đồng đều và hiệu quả sản xuất, đặc biệt phù hợp với cơ khí công nghiệp hiện đại. 4. Ủ cầu hóa là phương pháp ủ thép đặc biệt quan trọng đối với thép carbon cao và thép dụng cụ. Nếu bạn từng gia công thép khuôn mà thấy dao cắt mòn rất nhanh, lực cắt lớn và bề mặt gia công xấu, thì rất có thể bạn đã bỏ qua bước ủ cầu hóa. Về bản chất, ủ cầu hóa là quá trình làm cho carbon trong thép không tồn tại ở dạng lưới hoặc tấm, mà được gom lại thành các hạt nhỏ, tròn, gọi là carbide cầu hóa. Để thực hiện ủ cầu hóa, thép thường được nung đến gần hoặc hơi dưới nhiệt độ tới hạn, sau đó giữ nhiệt trong thời gian rất dài. Trong khoảng thời gian này, các pha carbide từ từ tách ra khỏi nền thép và co lại thành dạng cầu ổn định. Kết quả của quá trình này là gì? Độ cứng của thép giảm xuống rất mạnh, độ dẻo tăng lên, dao cắt làm việc nhẹ hơn rất nhiều. Với các loại thép như thép dụng cụ, thép khuôn nguội hoặc thép carbon cao, nếu không ủ cầu hóa trước gia công, dao sẽ mòn cực nhanh và rất khó kiểm soát kích thước. Cần nhấn mạnh rằng, ủ cầu hóa không phải để tạo cơ tính làm việc cuối cùng. Nó là bước chuẩn bị vật liệu trước khi gia công và trước các bước tôi ram sau này. Nếu quá trình ủ cầu hóa không đủ thời gian hoặc nhiệt độ không ổn định, carbide sẽ không cầu hóa hoàn toàn. Khi đó, hiệu quả gia công giảm đi rất nhiều. Tóm lại, ủ cầu hóa là bước bắt buộc đối với thép carbon cao và thép dụng cụ, giúp thép trở nên mềm hơn, dễ gia công hơn, ổn định hơn, và là nền tảng cho toàn bộ quy trình xử lý nhiệt phía sau. 5. Ủ giảm ứng suất dư. Trong cơ khí, rất nhiều chi tiết nhìn thì đúng bản vẽ, đo thì đúng kích thước, nhưng chỉ sau một thời gian sử dụng, bắt đầu cong vênh, nứt gãy, hoặc mất độ chính xác. Nguyên nhân không nằm ở vật liệu yếu, cũng không hẳn do gia công sai, mà nằm ở một thứ vô hình, khó thấy, nhưng cực kỳ nguy hiểm. Đó chính là ứng suất dư. Ứng suất dư là ứng suất còn tồn tại bên trong vật liệu, ngay cả khi không có tải trọng tác dụng bên ngoài. Ứng suất này được sinh ra trong các quá trình như hàn, gia công, cắt gọt, đúc, rèn, tôi thép. Nếu không xử lý, ứng suất dư sẽ giải phóng không kiểm soát, làm chi tiết biến dạng theo thời gian hoặc gây nứt gãy đột ngột. Ủ giảm ứng suất là phương pháp xử lý nhiệt nhằm giải phóng ứng suất dư mà không làm thay đổi tổ chức kim loại. Khác với tôi hay ram, ủ giảm ứng suất không nhằm tăng hay giảm độ cứng. Mục tiêu duy nhất là làm cho nội lực trong chi tiết được cân bằng lại. Về bản chất, ủ giảm ứng suất không tạo chuyển pha. Chi tiết được nung lên đến nhiệt độ vừa đủ cao để các nguyên tử có thể dịch chuyển rất nhỏ. Chính sự dịch chuyển này giúp các vùng có ứng suất cao từ từ được san bằng. Tổ chức kim loại vẫn giữ nguyên, nhưng trạng thái nội lực đã hoàn toàn khác. Ủ giảm ứng suất được thực hiện ở nhiệt độ thấp hơn nhiều so với tôi và ram. Thông thường, nhiệt độ nằm trong khoảng 500 đến 650 độ C đối với thép carbon và thép hợp kim thấp. Quy trình gồm 3 bước: 1. Gia nhiệt từ từ. 2. Giữ nhiệt đủ lâu để ứng suất được giải phóng. 3. Làm nguội chậm trong lò để tránh sinh ứng suất mới. Ủ giảm ứng suất gần như bắt buộc trong các trường hợp sau: chi tiết sau hàn, khung máy, bệ máy, chi tiết gia công thô trước khi gia công tinh, chi tiết có hình dạng phức tạp, chi tiết yêu cầu độ chính xác cao. Nếu bỏ qua bước này, mọi công đoạn phía sau đều có nguy cơ đổ bể. Ủ giảm ứng suất không thay thế ram. Ram nhằm điều chỉnh cơ tính. Ủ giảm ứng suất chỉ tập trung vào độ ổn định hình học. Một chi tiết có thể đúng độ cứng, nhưng nếu không ổn định thì vẫn là chi tiết lỗi. Ủ giảm ứng suất là bước xử lý nhiệt ít được chú ý, nhưng lại quyết định độ bền lâu dài.
Trong cơ khí, chi tiết tốt không phải là chi tiết cứng nhất, mà là chi tiết ổn định nhất trong suốt quá trình làm việc. Sau đây là những sai lầm phổ biến khi ủ thép. Sai lầm thứ nhất, không ủ vì ý không cần thiết. Sai lầm thứ hai, giữ nhiệt không đủ thời gian. Sai lầm thứ ba, làm nguội quá nhanh sau ủ. Chỉ cần một bước sai, toàn bộ quá trình ủ gần như mất tác dụng hoàn toàn. Vậy, khi nào bắt buộc phải ủ? Bạn bắt buộc phải nghĩ đến ủ thép khi phôi lớn, phôi dày hoặc dài, thép khuôn, thép dụng cụ, gia công yêu cầu độ ổn định cao, hoặc chi tiết sẽ tiếp tục qua tôi RAM sau này. Tóm lại, ủ thép không hào nhoáng, không tạo độ cứng, không thấy kết quả ngay lập tức, nhưng bỏ qua ủ thép, bạn đang đẩy rủi ro sang toàn bộ quá trình gia công. Hãy nhớ một điều, gia công tốt không bắt đầu từ dao cắt, mà bắt đầu từ xử lý nhiệt đúng cách. Video hôm nay đến đây là hết, cảm ơn các bạn đã lắng nghe.